Bạn tải và bấm vào app Beauty Cam, bạn ấn vào tủ đồ AI, chọn một ảnh của bạn, full body càng tốt nha. Bạn tìm hiệu ứng có chữ ngân hà hồng. Đó là chiếc váy hồng giờ cô gái và chàng trai nào cũng có trên Facebook. Sau đó bạn đợi khoảng từ 30 giây đến 1 phút. Kết quả bạn có thể thấy, AI tạo ra giống thật đến 99%. Ngoài ra còn nhiều hiệu ứng khác bạn có thể thử nghiệm thêm. Bạn là nam cũng có thể đú chen. Nếu bạn không muốn mặc váy thì tìm đến anh ấy để mặc vest. Like và sub để theo dõi thêm nhiều thứ hay ho từ mình nha. Bạn có thể xem lại bản so sánh trước và sau. Nếu đã ưng rồi thì bạn ấn lưu về máy thôi.